잠깐 기도 같이 하겠습니다. Chúng ta cùng cầu nguyện và bắt đầu ạ. 사랑과 은혜가 충만하신 아버지 하나님, 저희를 구원해 주신 것 참으로 감사드립니다. Chúng con xin dâng lời cảm tạ Đức Chúa Trời là Cha đầy dẫy tình yêu thương và ân điển đã cứu vớt chúng con. 저희에게 더욱 큰 은혜를 내려주시고 Nguyện xin Chúa Ngài ban ân điển lớn cho chúng con. 주님의 인도하심으로 저희들을 지도해 주시옵소서. Và xin Chúa Ngài chỉ đạo chúng con bằng ân điển to lớn của Ngài. 저희 삶 가운데 버려야 하는 것들 버릴 수 있도록 도와주시고 Và xin Chúa giúp đỡ để cho chúng con có thể vứt bỏ được những điều mà chúng con cần phải vứt bỏ trong đời sống của mình. 우리 삶 속에 하나님이 더욱 크게 더욱 큰 분으로 자리 잡을 수 있도록 도와주시옵소서. Và nguyện xin Chúa Ngài giúp đỡ để Chúa có thể trở thành phần lớn ở trong vị trí lớn ở trong đời sống của chúng con. 하나님의 사랑을 귀하게 여기고 Và chúng con có thể yêu mến Chúa một cách to lớn. 또 주님의 말씀을 크게 여길 수 있도록 도와주시기 원합니다. Và xem lời của Chúa là to lớn. 주님 오늘도 우리 귀한 형제자매님들 한 자리 모였습니다. Chúa ơi, ngày hôm nay những anh chị em quý báu đã cùng nhóm lại tại một chỗ. 말씀 안에서 또 교제하는 모든 시간 가운데 저희의 마음을 바꿔주시고 소생시켜 주시옵소서. Nguyện xin Chúa Ngài làm thay đổi và đổi mới tấm lòng của chúng con ở trong sự nhóm họp. 교회가 계획하는 모든 일정 가운데 주님 함께해 주시기 원합니다. Và nguyện xin Chúa Ngài ở trong mọi lịch trình mà hội thánh lên. 예수님 이름으로 기도드렸습니다. Chúng con thành kính cầu nguyện nhân danh Đức Chúa Giêsu Christ. Amen. 예, 고린도전서 13장 찾겠습니다. Chúng ta cùng mở sách Cô-rin-tô nhất đoạn 13. 고린도전서 13장 Cô-rin-tô nhất đoạn 13. 4절부터 Từ câu 4 à, 7절까지입니다. cho đến câu 7 ạ. 같이 읽어보시죠. Chúng ta cùng đọc ạ. Tình yêu thương hay nhịn nhục, tình yêu thương hay nhân từ, tình yêu thương không ghen tị, không khoe mình, không kiêu ngạo, không cư xử trái lẽ, không kiếm tư lợi, không nhạy giận, không nuôi dưỡng điều dữ, không vui về điều bất công, nhưng vui trong sự thật. Tình yêu thương hay dung thứ mọi sự, tin mọi sự, hy vọng mọi sự, chịu đựng mọi sự. 우리 사랑의 15가지 속성에 대해서 계속 배우고 있습니다. Chúng ta đang liên tục học về 15 thuộc tính của tình yêu thương ạ. 사랑은 하나님 자체이시고 Tình yêu thương chính là Đức Chúa Trời ạ. 또 예수님의 인격을 나타내는 것입니다. Và đó cũng là cách thể hiện nhân cách của Đức Chúa Giêsu ạ. 그래서 이 사랑이라는 단어를 예수님으로 바꿔도 전혀 문제가 없죠. Vì thế nên nếu như mà mình thay đổi từ tình yêu thương thành tên Đức Chúa Giêsu cũng không có gì là lạ. 예수님은 오래 참고 예수님은 온유하고 예수님은 그래 바꾸셔도 돼요. Đức Chúa Giêsu hay nhịn nhục, Đức Chúa Giêsu hay nhân từ, Đức Chúa Giêsu không khoe mình, thay đổi như vậy cũng được ạ. 그리고 우리는 그리스도인으로서 예수님을 따라가는 사람들이죠. Và chúng ta với tư cách là một cơ đốc nhân là những người đang đi theo Đức Chúa Giêsu, đúng không ạ? 그래서 우리도 이 예수님의 인격을 닮아야 되는 것입니다. Bởi vậy nên chúng ta cũng cần phải trở nên giống với nhân cách của Đức Chúa Giêsu ạ. 그 인도에 가면은요. Ở bên Ấn Độ ạ, 간디라고 하는 유명한 사람이 있었습니다. có một người nổi tiếng tên là Gandhi ạ. 우리 베트남에는 호치민이 있잖아요. Giống như ở Việt Nam của mình thì có Hồ Chí Minh, đúng không ạ? 그 우리 동화에 보면은 모든 지폐에 호치민이 이렇게 새겨져 있잖아요. Trên mọi tờ tiền tệ của chúng ta thì đều in hình của Bác Hồ, đúng không ạ? 인도에 가면은 간디의 화상이 새겨져 있습니다. Và ở bên Ấn Độ thì người ta có khắc tượng, đúc tượng của Gandhi ạ. 호치민은 베트남의 영웅이잖아요. Bác Hồ chính là anh hùng của Việt Nam, đúng không ạ? 프랑스로부터 베트남을 독립시키고 Và giúp cho Việt Nam được giải phóng khỏi ách đô hộ của Pháp, đúng không ạ? 간디도 마찬가지입니다. Và Gandhi thì cũng giống như vậy ạ. 간디는 영국으로부터 인도를 독립시켰죠. Gandhi thì đã giúp cho Ấn Độ giành độc lập khỏi sự cai trị của thực dân Anh ạ.
근데 이 간디가 쓴 자서전에 보면 이런 내용이 나옵니다. Nhưng mà trong số những cái bản tự truyện của Gandhi thì có nội dung ghi chép như thế này ạ. 예, 간디는 부유한 집의 사람이었거든요. Gandhi là một người sống ở trong gia đình giàu có ạ. 예, 그래서 영국에서 이제 유학을 했습니다. Và ông đã từng đi du học ở bên Anh ạ. 인도에는 카스트 제도가 있어요. Ở bên Ấn Độ thì có một cái chế độ là chế độ đẳng cấp ạ. 예, 그래서 계급 제도입니다. 계급. Là cái chế độ mà phân cấp ra. 예, 인도 사람들은요 태어나면서부터 자기 계급이 정해져요. Những người Ấn Độ từ khi sinh ra họ đã được phân cấp sẵn rồi ạ. 예, 그래서 그 계급별로 생활합니다. Và họ sẽ sống theo cái sự phân cấp đó của mình ạ. 지금은 그 제도가 없어졌다고 말하지만은 Mặc dù bây giờ người ta nói rằng cái chế độ phân cấp này đã được xóa bỏ rồi ạ. 여전히 사람들은 자기의 그 계급이 무슨 계급인지, 신분이 어떤 신분인지 알고 있어요. Nhưng mà đến giờ người ta vẫn biết là mình là người đang mang theo cái thân phận cấp bậc nào ạ. 그리고 서로 섞이지 않고요. Và họ không có giữa các cấp thì họ không có trộn lẫn chơi với nhau ạ. 그러니까 그런 계급 제도가 지금도 유지가 되고 있는 겁니다. Nên là cái chế độ phân cấp này nó vẫn đang hoạt động ngầm ạ. 그래서 이 간디가 그런 계급 제도를 없애고 평등한 인도를 만들기 위해서 고민을 많이 했습니다. Gandhi thì đã suy nghĩ rất là nhiều để có thể xóa bỏ cái chế độ phân cấp này để cho con người có thể sống một cách bình đẳng ạ. 그래서 영국에서 이제 성경을 접하고 성경을 읽어보니까 Bởi vậy nên khi mà ông học ở Anh, ông đã tiếp cận với Kinh Thánh ạ. 예수님의 가르침이 너무 좋은 거예요. Ông thấy là sự dạy dỗ của Đức Chúa Giêsu rất là đúng ạ, rất là tốt ạ. 이 기독교를 믿으면 Vì thế nên ông suy nghĩ rằng nếu như mà mình tin vào Cơ Đốc giáo ạ, 뭔가 평등한 사회를 만들 수 있는 답을 얻을 수 있지 않을까? thì chẳng lẽ có thể là mình sẽ có được cái đáp án để có thể tạo ra một thế giới bình đẳng ạ. 그래서 자신이 기독교로 개종할 것을 진지하게 고민했다. Vì thế nên thấy bảo rằng ông đã thực sự suy nghĩ một cách nghiêm túc về việc là cải cách, thay đổi tôn giáo của mình sang Cơ Đốc giáo ạ. 그리고 어느 주일날 이제 교회를 찾아갔습니다. Và một ngày chủ nhật nọ thì ông đã tìm đến hội thánh ạ. 그래서 기독교인이 되는 방법을 좀 물어보려고 간 거예요. Và ông đi đến đó để định hỏi về cái cách là làm thế nào để trở thành một người theo đạo Cơ Đốc ạ. 근데 그날 교회당에 들어가질 못했다 그래요. Nhưng mà thấy bảo rằng ngày hôm đó thì ông đã không được đi vào trong nhà hội thánh ạ. 그 안내해 주시는 분이 간디를 못 들어오게 막은 겁니다. Bởi vì cái người hướng dẫn ở bên ngoài thì đã ngăn không cho Gandhi đi vào trong nhà hội thánh ạ. 간디는 식민지 인도에서 왔고 Bởi vì là Gandhi thì đến từ một khu vực thuộc địa ở Ấn Độ ạ. 유색 인종이잖아요. Và đây là cái sự phân biệt chủng tộc ạ. 그러니까 막아버린 거예요. Bởi vậy nên là người này mới không cho ông vào ạ. 그래서 간디가요 큰 어떤 충격을 받은 겁니다. Lúc đó thì Gandhi đã gặp một cái cú sốc lớn ạ. 기독교 안에서도 차별과 계급이 나눠져 있구나. Ông suy nghĩ rằng ở bên Cơ Đốc giáo thì cũng phân biệt và phân cấp ạ. 그러면 내가 굳이 기독교인이 될 필요가 없겠다. Nếu vậy thì không nhất thiết mình phải thay đổi trở thành một người theo đạo Cơ Đốc làm gì. 그래서 그냥 힌두교인으로 남았다고 합니다. Vì thế nên là thấy bảo rằng ông đã cứ ở lại với tư cách là một người theo đạo Hindu ạ. 만약에 간디가 기독교로 개종했으면 어떻게 됐을까요? Nếu như mà Gandhi đã thay đổi tôn giáo trở thành một người theo đạo Cơ Đốc thì đã như thế nào đây ạ? Sẽ như thế nào đây ạ? 인도의 인구가 14억입니다. Dân số của Ấn Độ là 1,4 tỷ người ạ. 지금은 중국보다 조금 더 많아요, 인구가. Bây giờ dân số của Trung Quốc thì nhiều hơn một chút ạ. 중국과 인도를 합치면은 Nếu như mà gộp dân số của Trung Quốc với Ấn Độ lại 전 세계 인구 3분의 1이 넘습니다. thì nó sẽ nhiều hơn 1/3 dân số thế giới hiện tại ạ. 엄청나죠? Đó là một con số rất là lớn đúng không ạ? 인도가 믿는 그 종교는요, 힌두교예요. Và tôn giáo chủ yếu bên Ấn Độ tin đó chính là đạo Hindu ạ. 만약에 간디가 기독교로 개종을 했으면 Nếu như mà Gandhi đã thay đổi tôn giáo của mình trở thành Cơ Đốc giáo ạ, 인도의 많은 사람들이 예수님을 훨씬 더 쉽게 만날 수 있었을 겁니다. thì có lẽ rằng đã có rất nhiều người Ấn Độ có thể tiếp xúc với Đức Chúa Giêsu một cách dễ dàng hơn nhiều ạ. 그렇죠? Đúng không ạ? 참 아쉬운 일이잖아요. Đó là một điều rất là đáng tiếc đúng không ạ? 간디가 했던 유명한 말이 있습니다. Có một câu mà Gandhi đã nói nổi tiếng ạ. 나는 예수를 좋아한다. Đó là tôi thích Giêsu ạ. 그러나 그리스도인은 좋아하지 않는다. Nhưng tôi không thích người theo đạo Cơ Đốc ạ. 왜냐하면 그들은 예수를 닮지 않았기 때문이다. Đó là vì họ không giống Chúa Giêsu. 그 말이 맞는 거예요. Lời đó là đúng không ạ? 그래서 우리가 그리스도의 그 인품을 닮아가는 것은 굉장히 중요한 일이죠. Cái việc mà chúng ta trở nên giống với nhân phẩm của Đức Chúa Giêsu là điều rất quan trọng đúng không ạ?
그렇잖아요. Chẳng phải như vậy hay sao ạ? 신앙이라는 것은 지식으로 아는 것이 아니고요. Đức tin không phải là chỉ biết về mặt tri thức à? 말로만 하는 것이 아니고요. Và cũng không phải là chỉ nói bằng lời không à? 신앙은 실제잖아요. Đức tin là thực tế đúng không ạ? 그리스도인. Cơ đốc nhân à? 그리스도인이라는 것은 그리스도를 닮은 사람이라는 Cơ đốc 뜻이죠. nhân có nghĩa là người giống với Đấng Christ à? 네. 그리스도가 안에 계신 사람. Là những người có Đấng Christ ngự bên trong à? 작은 그리스도. Là một Đấng Christ nhỏ à? 그러니까 당연히 우리는 그리스도를 닮아가는 것이 마땅한 겁니다. Vậy nên việc mà chúng ta trở nên giống với Đấng Christ đó là điều đương nhiên. 그래서 고린도전서 13장에 있는 예수님의 이 성품을 Bởi vậy nên những cái nhân phẩm chất của Đức Chúa Giêsu được nói đến ở trong sách Cô-rinh-tô nhất đoạn 13. 우리가 닮아가기를 애를 써야 되는 거예요. Đó là được viết ra để cho chúng ta trở nên giống à? 그래서 오래 참고 또 cái sự 온유하며 nhịn nhục, nhân từ, nhẫn nhịn lâu dài. 그런 성품이 우리 삶 가운데 이루어져야 되겠죠. Những cái phẩm hạnh đó, những cái phẩm chất đó thì phải được hình thành ở trong đời sống của chúng ta. 그리고 이후에 투기하는 자가 되지 아니하며 사랑은 자랑치 아니하며 교만치 아니하며. Ở phía đằng sau thì còn nói tiếp tình yêu thương không ghen tị, không khoe mình, không kiêu ngạo à? 이 투기라고 하는 것은요, 단지 뭐 시기 질투만을 의미하는 것은 아닙니다. Cái từ ghen tị ở đây nó không phải chỉ đơn thuần dừng lại ở cái nghĩa đó là ganh ghét, ghen tị đâu ạ. 헬라어로는 어떤 열정을 나타내는 단어거든요. Ở trong tiếng Hy Lạp thì nó là một cái từ bày tỏ về cái sự nhiệt huyết, nhiệt tâm à. 투기라는 단어는 어떤 열정과 열심, 노력 이런 의미를 갖고 있어요. Trong cái từ ghen tị ở đây thì trong tiếng Hy Lạp nó mang theo cái nghĩa là nhiệt huyết, nhiệt tâm nhiệt tâm 그래서 ạ. 12장 31절에 보시면은 Nên ở trong đoạn 12 câu 31 너희는 더욱 큰 은사를 사모하라 이랬죠? ở đây còn nói là hãy ước ao những ân tứ cao trọng hơn đúng không ạ? 여기 사모하라는 것이 헬라어로 투기예요. Cái từ ước ao ở trong này theo tiếng Hy Lạp nó là từ ghen tị đấy ạ. 젤로라고 하는 단어인데. Nó là sử dụng cái từ 젤로 ạ. 그러니까 여기는 긍정적인 그런 측면으로 사용됐잖아요. Và cái từ này nó đang được sử dụng về mặt tích cực ở trong này đúng không ạ? 4절에는 13장 4절에는 Ở trong đoạn 13 câu 4 부정적인 의미로 사용이 된 거죠. thì nó được sử dụng theo nghĩa tiêu cực đúng không ạ? 그래서 이 마음속에 어떤 시기와 질투가 부정적인 열심으로 나타나는 상태, 그것이 투기입니다. Bởi vậy nên là cái sự ganh tị, ghen ghét nó là trạng thái khi mà sự ghen ghét đó và đố kỵ đó trong lòng bộc ra một cách tiêu cực 그래서 다른 사람이 잘 되는 것을 보고 너무 마음에 안 좋은 마음이 올라오는 거죠. Khi mà thấy người khác được tốt hơn mình thì trong lòng nảy sinh cái tấm lòng khó chịu, không thích đúng không ạ? 어쩌면 사람의 본성 안에 투기라는 그런 본성이 있을 수 있어요. Có thể nói là có khi trong bản tính của con người, bản tính tội lỗi của con người thì có cái bản tính là ghen tị 그러나 사랑은 투기하는 자가 되지 않습니다. Tuy nhiên tình yêu thương thì không biến người đó trở thành người ghen tị 이 성경에도 많은 그 시기의 사례들이 나오죠. Ở trong Kinh Thánh thì có nói đến nhiều cái ví dụ thực tế về cái việc mà ghen tị đúng không ạ? Ganh ghét 첫 번째 살인자 Kẻ giết người đầu tiên đó là ai 가인이 아벨을 쳐 죽였습니다. Cain là người đã giết Abel 왜 죽였습니까? Tại vì sao Cain đã giết Abel 시기침 때문에 그런 거예요. Đó là vì lòng ganh tị, ghen 그 ghét 시기심이 투기가 되고 Vì cái lòng ganh tị đó nó biến thành cái sự ghen tị 사람을 죽일 수 있는 그런 열정이 된 겁니다. Nó đã biến thành một cái sự nhiệt huyết muốn giết người khác 요셉의 형들도 마찬가지죠. Kể cả các anh của Joseph cũng vậy đúng không ạ? 요셉의 형들도 요셉을 시기 질투했잖아요. Các anh của Joseph cũng đã ganh ghét. với Joseph 그것이 đúng không ạ? 투기가 돼서 Nó trở thành cái sự ghen tị 질투와 투기는 좀 다르잖아요. 그죠? cái sự ganh ghét và ghen tị thì nó hơi khác nhau đúng không ạ? 투기가 되어서 그 요셉을 팔아버리는 그런 일을 한 겁니다. Các anh thì đã ghen tị với lại Joseph và đã có ý định là giết Joseph đúng không ạ? 우리는 이 시기심을 버려야 돼요. Chúng ta thì cần phải bỏ đi cái lòng ganh ghét. 그것은 사랑이 아닙니다. đó không phải là tình yêu thương 우리 잠언 한번 찾아보시죠. Chúng ta cùng mở sách Châm ngôn 잠언 14장입니다. Sách Châm ngôn đoạn 14
잠언 14장 30절. Châm ngôn đoạn 14 câu 30 ạ. 예, 마음의 화평은 육신의 생명이나 시기는 뼈의 썩음이니라. Tấm lòng bình tĩnh là sự sống của thân xác, còn sự ghen ghét là mục nát trong xương. 예, 이 시기심은요 뼈가 썩게 만듭니다. Cái lòng ghen ghét thì khiến cho xương mục nát ạ. 뼈가 썩는다는 말은 여기 육신의 생명과 대조돼 있죠. Cái từ mục nát trong xương thì nó được đối sánh với lại sự sống của thân xác, 그 đúng không ạ? 생명의 반대가 뭐예요? Tức là nó là cái sự trái ngược của sinh mạng ạ. 죽음이잖아요. Nó là nói về sự chết, đúng không ạ? 그러니까 이 뼈가 썩는다는 말은 죽는다 이 말이에요. Cái việc mà mục nát trong xương có nghĩa là nói về việc chết ạ. 이 시기심은 자기를 죽이는 겁니다. Sự ghen ghét ạ thì nó sẽ giết chính bản thân mình ạ. 시기심은 마음의 모든 화평을 빼앗아 가버립니다. Và sự ghen ghét thì nó sẽ cướp đi mọi sự bình an trong tấm lòng của mình ạ. 사울이 다윗을 시기했죠. Saul thì đã ghen ghét với lại David, đúng không ạ? 사울이 다윗을 투기했습니다. Saul thì đã ghen tị với David ạ. 그 시기심이 잘못된 열정을 만들어냈습니다. Và sự ghen ghét đó nó đã tạo ra một cái sự nhiệt huyết sai lầm ạ. 예. 그래서 사울의 뼈가 계속 썩어가고 있었던 Vì 거예요. thế nên là xương của Saul đã liên tục mục nát ạ. 죽어간다 이 말입니다. Tức là Saul dần đến với sự chết ạ. 사울은요 최고의 충신을 잃어버렸습니다. Saul đã đánh mất đi người trung thần tốt nhất của mình ạ. 다윗은 아주 충성된 사람이거든요. David là một người rất trung tín ạ. 다윗은 사울을 거스릴 그런 마음이 전혀 없었어요. David đã hoàn toàn không có tấm lòng là lấy những cái của Saul ạ. 단지 사울의 시기심 때문에 Nhưng mà chỉ bởi cái lòng ghen ghét của David ạ, của Saul ạ, 다윗이라는 사람을 잃어버린 겁니다. nên là Saul đã đánh mất David ạ. 사울은 귀한 시간과 에너지를 시기심 때문에 낭비했죠. Saul đã lãng phí thời gian của mình, công sức của mình vào cái sự ghen ghét, đúng không ạ? 인생을 낭비한 겁니다. Ông đã lãng phí cuộc đời của mình ạ. 단지 마음으로 그치는 것이 아니고 Nó không phải chỉ dừng lại ở trong tấm lòng nữa ạ, 예, 말과 행동으로. mà nó còn phát ra bằng hành động và lời nói ạ. 시기심은 말과 행동으로 다 나오게 되죠. Cái sự ghen ghét ạ, nó bày tỏ ra cả bằng hành động và lời nói ạ. 예, 그래서 야고보서 3장 16절에 보면은 Vì thế nên ở trong sách Gia Cơ đoạn 3 câu 14 câu 이 16 ạ. 시기와 다툼이 있는 곳에는 요란과 다툼. 시기와 다툼이 있는 곳에는 요란과 모든 악한 일이 있다고 했어요. Ở đây có nói rằng là ở đâu có sự ghen ghét và tranh cạnh thì ở đó có sự xáo trộn và đủ mọi điều ác cả. 예, 아주 시끄럽고 Rất là ồn ào ạ. 많은 문제가 어디서부터 오냐면 시기심으로부터 오는 겁니다. Nhiều sự ồn ào và 시끄럽고 많은 문제들이 nhiều những sự ồn ào và vấn đề nó đến từ đâu ạ? Là đến từ sự ghen tị ạ. 그래서 이 시기심은 버려야 되는 거예요. Vì thế nên phải bỏ đi cái lòng ghen ghét này ạ. 시기심으로는 하나님의 말씀을 실천할 수 없습니다. Bởi lòng ghen ghét mà mà khiến cho chúng ta không thể thực tiễn lời của Đức Chúa Trời ạ. 예. 하나님의 말씀은 나보다 남을 낮게 여기라고 했습니다. Lời của Đức Chúa Trời đã nói với chúng ta là hãy tôn cao người khác hơn với mình ạ. 그게 하나님의 가르치심이죠. Đó là sự dạy dỗ của Đức Chúa Trời, đúng không ạ? 시기심으로는 남을 높일 수가 없어요. Nhưng mà sự ghen ghét thì không có thể giúp cho mình tôn cao người khác lên ạ. 시기심은 남을 깎아내리고 험담합니다. Sự ghen ghét chỉ khiến cho mình hạ bệ người khác và gọt giũa, nói xấu người khác ạ. 그죠? Được không ạ? 자, 그래서 우리는 투기하는 자가 되지 말아야 돼요. Bởi vậy nên chúng ta đừng trở thành những người ghen tị ạ. 예. 가족끼리는 시기심이 별로 없습니다. Giữa gia đình với nhau thì ít mà có sự ghen ghét ạ. 예. 아버지가 훌륭한 사람인데 Ba là một người tuyệt vời ạ. 자녀들이 아버지를 시기합니까? Thì các con có cảm thấy ghen ghét với ba của mình không ạ? 그런 게 별로 없죠. Không có mấy trường hợp nào như vậy được không ạ? 자녀들이 잘 된다고 해서 부모가 자녀를 시기하지 않습니다. Và ba mẹ cũng không cảm thấy ghen tị, ghen ghét khi mà thấy con mình được được tài giỏi, tốt đẹp, đúng không ạ? 왜 그럴까요? Tại vì sao lại như vậy ạ? 사랑은 투기하는 자가 되지 않기 때문에 그렇습니다. Tại vì tình yêu thương thì không biến người đó trở thành người ghen tị ạ. 그러니까 사랑에는 투기가 없는 거예요. Tình yêu thương thì không có sự ghen tị ạ. 오히려 시기하는 것이 아니라 오히려 자랑스럽게 여기죠.
Ngược lại không phải là ghen tị mà là càng tự hào hơn, đúng không ạ? 자, 우리는 다 하나님의 자녀입니다. Chúng ta đều là con cái của Đức Chúa Trời ạ. 그래서 교회 안에서도 이 시기와 질투가 있을 필요가 없어요. Bởi vậy nên là trong hội thánh thì không cần có sự ghen ghét hay ganh tị ạ. 예, 가족 중에 누가 잘 되면 Khi mà có một ai đó trong gia đình được tốt lên ạ, 그것은 자랑거리죠. đó là cái điều mà mình cần phải tự hào, đúng không ạ? 이 교회 안에서도 교회도 하나님의 가족이잖아요. Hội thánh thì cũng là gia đình của Đức Chúa Trời, đúng không 네. ạ? 그러니까 교회 안에서 누가 잘 된다. Thế nên là nếu như có ai ở trong hội thánh được tốt ạ, 그것은 시기와 질투의 대상이 아니고요. đó không phải là đối tượng để cho chúng ta cảm thấy ghen ghét hay 그것은 ganh tị ạ, 자랑과 영광의 대상이죠. mà đó là cái đối tượng để cho chúng ta cảm thấy tự hào và cảm thấy vui, vinh 네. quang, đúng không ạ? 교회에서 누가 잘 된다는 것은 주님께 영광이 됩니다. Cái việc mà có ai đó được trở nên tốt hơn ở trong hội thánh ạ, đó là điều dâng vinh quang lên Đức Chúa Trời ạ. 또 누가 잘 된다는 것은 교회가 잘 되는 것을 의미하는 거예요. Và cái việc mà một ai đó ở trong hội thánh được tốt lên có nghĩa là hội thánh đang được tốt lên ạ. 예. 교회만 잘 됩니까? Có phải là chỉ mỗi hội thánh được tốt lên không thôi ạ? 나도 잘 되는 거예요. Mà nó cũng là tốt cho chính bản thân mình nữa ạ. 교회가 잘 되면 나도 잘 되는 거죠. Vì khi mà hội thánh được tốt lên thì mình cũng được tốt theo ạ. 그렇잖아요. Đúng không ạ? 그러니까 교회 안에서 누군가가 잘 되는 것은 시기와 질투의 대상이 아니고 Bởi vậy nên khi mà có ai đó được tốt hơn ở trong hội thánh ạ, thì đó không phải là đối tượng để cho chúng ta cảm thấy ganh tị hay ghen ghét ạ. 오히려 축하해주고 Mà ngược lại đó là điều mà chúng ta cần phải chúc mừng cho ạ. 또 더 잘 될 수 있도록 격려해줄 필요가 있는 Và 거죠. cần phải động viên để cho người đó được tốt hơn nữa ạ. 예. 어떤 경우는 누가 전도를 잘하면 그것도 질투하는 경우가 있어요. Nhưng cũng có trường hợp là cảm thấy ghen ghét khi mà thấy một ai đó truyền giảng tốt nhiều ạ. 예. 그렇게 하면 안 되는 거예요. Như vậy thì không được ạ. 어떤 경우는 누가 교회 안에서 인기가 많을 수도 있잖아요. Cũng có thể có ai đó ở trong hội thánh được nhiều người yêu thích, mến mộ ạ. 그죠? Đúng không ạ? 네, 많은 사람들이 좋아해주고 Có được nhiều người quý mến ạ. 많은 사람들이 그 사람의 말을 따라주고 Và nhiều người nghe theo lời của người đó ạ. 인기가 많은 거예요. Đó, có được nhiều cái sự mến mộ yêu thích ở trong hội thánh ạ. 근데 그것도 질투하는 경우도 있어요. Nhưng mà cũng có trường hợp lại cảm thấy ghen ghét vì điều đó ạ. 우리가 질투하면 안 돼요. Bởi vậy nên là nếu như mà mình ghen ghét, ganh tị thì không được ạ. 왜냐하면 그것은 사랑과 반대이기 때문에 그렇죠. Bởi vì cái điều đó thì nó trái ngược lại với tình yêu thương ạ. 예, 우리는 사랑을 실천해야 됩니다. Chúng ta là những người cần phải thực tiễn tình yêu thương ạ. 예, 탈무드에 보면은 Ở trong cái Talmud tự 이런 21 말이 ạ, 있습니다. thì có một cái lời như thế này ạ. 가끔씩 이제 장애를 갖고 태어나는 사람들이 있잖아요. Thỉnh thoảng thì cũng có những người là bị khuyết tật bẩm sinh, đúng không ạ? 예, 한 몸에 이 머리가 두 개 달린 사람도 있죠. Cũng có cái trường hợp là một cơ thể nhưng mà mang lại một cơ thể nhưng mà lại có hai đầu, đúng không ạ? 그런 사람들을 샴쌍둥이라고 하는데 Những cái đó thì người ta gọi là cặp song sinh dính liền, cặp song sinh dính liền ạ. 머리가 두 개면 Nếu như mà có hai đầu ạ, 두 사람입니까? 한 사람입니까? thì rốt cuộc là ở đây là hai người hay một người? 예, 탈무드에는 이러한 사람들이 한 사람인지 두 사람인지를 구분할 수 있는 방법을 제시합니다. Và Talmud thì cũng đã đưa ra cái phương pháp để có thể phân biệt được. Vậy thì trong cái trường hợp mà song sinh dính liền có hai đầu này ạ, thì đó là một người hay hai người? 한쪽 머리에 뜨거운 물을 부어보면 된다는 거예요. Đó là chỉ cần đổ nước nóng vào một bên đầu thôi là có thể biết ạ. 한 몸이라면은 Nếu như là một cơ thể ạ, 두 머리 둘 다 아파할 겁니다. thì cả hai người sẽ cùng cảm thấy đau ạ, 그렇잖아요. đúng không ạ? 그런데 한 몸이 아니라면은 Nhưng nếu như không phải là cùng một cơ thể ạ, 옆에 있는 머리가 아프든 안 아프든 상관없을 거예요. thì cái đầu bên cạnh có đau hay không thì bên này cũng không có cảm nhận được ạ, 그죠? đúng không ạ? 자, 이 성경 안에서도 주님은 Kể cả Chúa ở trong Kinh Thánh ạ, 우는 자들과 함께 울고 기뻐하는 자들과 함께 기뻐하라고 했습니다. cũng đã nói rằng hãy vui với kẻ vui, khóc với kẻ khóc, đúng không ạ? 그러니까 이 한 가족이라면 Nếu như là một gia đình ạ, 어떤 슬픈 일이 있을 때 그것을 같이 참여하고 고통을 나누지 않습니까? thì chẳng phải là khi mà người đó có chuyện gì buồn thì mình cũng sẽ san sẻ và cùng buồn theo, đúng không ạ? 예, 그것이 당연한 Đó 겁니다. là điều đương nhiên ạ. 예, 마찬가지로 Cũng tương tự như vậy thôi ạ. 어떤 즐거운 일이 있을 때, Khi mà có một chuyện gì đó 또 vui ạ, 좋은 일이 있을 때도 có chuyện gì tốt ạ, 진심으로 축하해 줄 수 있는 것이 그것이 사랑의 관계죠. thì mình có thể chúc mừng một cách thành tâm, thật tâm ạ. Thì đó chính là cái mối quan hệ tình yêu thương chân thực, đúng không ạ? 예, 사랑의 특징입니다. Đó là đặc trưng của tình yêu thương ạ. 우리는 투기하는 자가 되면 안 돼요. Chúng ta không được trở thành những người ghen tị ạ.
우리는 한 몸이기 때문에 그렇습니다. Bởi vì là chúng ta cùng là một cơ thể ạ. 누가 잘 되면 기뻐합니다. 서로 Nếu như mà 기뻐해줘야 ai 돼요. đó được tốt lên ạ, thì chúng ta cần phải vui cho nhau ạ. 우리 시기 질투를 버리기 위해서는 Để có thể giúp cho chúng ta có thể bỏ đi cái sự ghen tị và ganh ghét ạ. 비교하면 안 됩니다. Thì đó là chúng ta không được so sánh ạ. 요한복음 21장 한번 보시죠. Chúng ta cùng mở sách Giăng, 요한복음 sách Giăng ạ, 21장입니다. đoạn 21 ạ. (18절) Câu 18 ạ. 내가 진실로 진실로 내게 이르노니 젊어서는 내가 스스로 띠띠고 원하는 곳으로 다녔거니와 늙어서는 내 팔을 벌리리니 남이 내게 띠띠우고 원치 아니하는 곳으로 데려가리라. Thật ta bảo thật con, khi còn trẻ, con tự mình thắt lưng lấy, muốn đi đâu thì đi, nhưng lúc đã già, con sẽ đưa tay ra để người khác thắt lưng cho con và dẫn con đi đến nơi mình không muốn. 예, 예수님께서 베드로에게 말씀하신 내용입니다. Đây chính là nội dung mà Đức Chúa Giêsu đã nói với Phi-e-rơ ạ. 원치 않는 곳으로 데려간다. Ở đây đó là con sẽ được dẫn đi đến nơi mình không muốn ạ. 늙어서는 내가 팔을 벌리게 될 것이다. Khi mà nhưng lúc mà già, con sẽ đưa tay ra để người khác thắt lưng cho con. 베드로는 십자가에 달려서 순교했거든요. Phi-e-rơ thì đã bị đóng đinh và tử vì đạo trên thập tự giá. 베드로가 예수님을 끝까지 따라가면서 이제 순교할 것을 말씀해 주신 거예요. Ở đây Chúa đang nói về việc Phi-e-rơ sẽ theo Chúa cho đến cùng và tử vì đạo ạ. 예. 그런데 베드로의 눈에 요한이라고 하는 제자가 눈에 들어왔습니다. Nhưng mà ở trong mắt của Phi-e-rơ lúc này thì đã có đi vào trong tầm mắt của mình là một người tên là Giăng ạ, sứ đồ 20, Giăng ạ. 21절 Câu 21 ạ. 이에 베드로가 그를 보고 예수께 여짜오되 주여 이 사람은 어떻게 되겠습니까? Khi thấy người ấy, Phi-e-rơ hỏi Đức Chúa Giêsu: Thưa Chúa, còn người này thì sao? 예, 요한을 보고 물어본 거예요. Khi mà nhìn vào Giăng thì Phi-e-rơ đã hỏi câu này ạ. 나는 이렇게 된다고 예수님 말씀해 주셨는데 Đức Chúa Giêsu đã nói là con sẽ được trở nên như thế này. 베드로가 Phi-e-rơ nói như vậy. 그런데 요한은 어떻게 될까? Nhưng mà Giăng sẽ như thế nào ạ? 베드로와 요한은 아주 각별한 사이잖아요. Phi-e-rơ và Giăng là có mối quan hệ rất là mật thiết, gần gũi với nhau ạ. 또 예수님의 세 명의 수제자 중 두 명이고 Và đó là hai người trong số những học trò ưu tú của Đức 또 Chúa Giêsu. 베드로와 요한이 많은 일을 같이 했잖아요. Và Giăng cũng như Phi-e-rơ cũng đã làm nhiều việc với nhau ạ. 그러니까 궁금했던 것 같아요. Vì thế nên có vẻ bởi vậy mà Phi-e-rơ đã thắc mắc ạ. 22절 Câu 21 ạ. 예수께서 가라사대 내가 올 때까지 그를 머물게 하고자 할지라도 내게 무슨 상관이냐 너는 나를 따르라 하시더라. Câu 22, Đức Chúa Giêsu đáp: Nếu ta muốn người ấy cứ ở lại cho tới lúc ta đến thì can hệ gì đến con, phần con hãy theo ta. 내게 무슨 상관이냐 너는 나를 따르라. Can hệ gì đến con, phần con hãy theo ta. 신앙의 코스가 다 다르다는 거예요. Tức là cái lộ trình đức tin của mỗi người thì khác nhau ạ. 하나님이 우리 각자에게 계획하신 그 신앙의 코스가 다 다릅니다. Cái lộ trình đức tin mà Đức Chúa Trời dành cho mỗi chúng ta thì đều khác nhau ạ. 어떤 사람은 어떤 모습으로, Có 저런 người- 사람은 저런 모습으로 다 다른 거예요. Có người thì theo hình ảnh này, có người thì theo hình ảnh kia, mỗi người thì đều khác nhau ạ. 비교할 필요가 없습니다. Không cần phải so sánh với nhau làm gì ạ. 왜 누구는 저럴까? Tại vì sao ai đó thì như thế kia, 생각할 필요가 없어요. mình không cần phải nghĩ vậy ạ. 신앙이라는 것은 각자 각자입니다. Đức tin là cá nhân mỗi người ạ. 하나님이 나에게 주신 그 말씀대로 사는 거예요. Và mình cứ sống theo lời mà Đức Chúa Trời đã ban cho mình ạ. 다른 사람 신경 쓸 필요가 없어요. Nên là mình không cần phải bận tâm đến người khác ạ. 어디서 시기심이 시작이 됩니까? Cái sự ganh tị ghen ghét nó sẽ bắt đầu từ đâu 나쁜 đây ạ? 마음이 어디서 시작이 됩니까? Cái tấm lòng xấu nó bắt đầu từ đâu đây ạ? 내 삶과 다른 사람의 삶을 비교하면서 시작이 되는 거예요. Đó là bắt đầu từ việc khi mà mình so sánh đời sống của mình với người khác ạ. 베드로는 순교했지만 요한은 끝까지 살았습니다. Mặc dù Phi-e-rơ đã tử vì đạo nhưng mà Giăng đã sống đến cùng ạ. 뭐 그것으로 불평을 할 수도 있겠죠. Có thể đem theo, nếu như mà so sánh thì có thể đem theo điều đó mà cảm thấy bất bình đúng không ạ? 그러나 주님은요 각자의 코스를 다르게 Tuy 만드셨습니다. nhiên Chúa đã tạo ra con đường lộ trình của mỗi người là khác nhau ạ. 이 박노해라고 하는 시인이 있는데요. Có một nhà thơ tên là Bằng Noe ạ.
이 사람이 쓴 시 중에 Và một trong những cái bài thơ mà người này đã ghi ạ, đã làm ạ. 행복은 비교를 모른다는 시가 있습니다. Người này có một bài thơ đó là hạnh phúc không biết so sánh ạ. 한번 제가 읽어드릴게요. Thầy sẽ đọc cho mọi người ạ. 나의 행복은 비교를 모르는 것, Hạnh phúc của tôi là không biết đến sự so sánh. 나의 불행은 남과 비교하는 것. Bất hạnh của tôi là so sánh mình với người khác. 이 광활한 우주에 하나뿐인 나는 Giữa vũ trụ rộng lớn này, tôi là duy nhất. 오직 하나의 비교만이 있을 뿐. Chỉ có một sự so sánh duy nhất là 있을 뿐이다. 어제의 나보다 더 좋아지고 있는가? liệu hôm nay tôi có tốt hơn chính mình hôm qua không? 어제의 나보다 더 내가 되고 있는가? Là liệu tôi có đang trở thành phiên bản của chính mình tốt hơn hôm qua không? 나의 불행은 세상의 칭찬과 비난에 울고 웃는 것. Bất hạnh của tôi là vui buồn vì lời khen chê của thế gian. 나의 행복은 덧없는 비교에서 자유로워지는 것. Còn hạnh phúc của tôi là được tự do khỏi những so sánh phù phiếm. 그러니까 불행이 어디서 옵니까? Sự bất hạnh đến từ đâu đây ạ? 비교에서 오는 Đó 거예요. là đến từ sự so sánh ạ. 우리는 다른 사람의 인생을 사는 것이 아니고요. Chúng ta không phải là đang sống cho cuộc đời của người khác ạ, 내 인생을 사는 겁니다. mà mình đang sống cuộc đời của mình ạ. 하나님 앞에서 내 인생을 살아야 되겠죠? Mình phải sống cuộc đời của mình trước mặt Đức Chúa Trời, đúng không ạ? 비교하는 사람은 반드시 불행해지는 겁니다. Người mà so sánh thì nhất định sẽ trở nên bất hạnh ạ. 직분을 가지고 비교하는 사람도 있습니다. Cũng có người là đem theo chức vụ, chức phận để mà so sánh ạ. 직분은 감투가 아니죠. Chức vụ, chức phận không phải là cái mũ để nói về quyền uy hay là chức phận ạ. 직분은 더 수고하고 희생하기 위해서 주어지는 겁니다. Chức vụ là cái việc mà để mình càng vất vả, hy sinh thêm ạ. 직분이 있다고 뭐 높임 받는 게 아니에요. Không phải là có chức vụ là như vậy là được tôn cao đâu ạ. 직분자를 시기할 필요가 없습니다. Mình không cần phải ghen tị với người, ganh ghét với người mà có chức vụ ạ. 오히려 더 기도해주고 그 일을 더 잘할 수 있도록 도와줘야 되잖아요. Mà ngược lại là mình cần phải cầu nguyện và giúp đỡ để cho người đó có thể làm cái công việc đó tốt hơn ạ. 그것이 사랑입니다. Đó là tình yêu thương ạ. 시기와 질투가 생기면요 협조하지 않습니다. Nếu như mà có sự ganh tị và ghen ghét thì sẽ không có hợp tác ạ. 그리고 흠을 잡고 허물을 드러냅니다. Và sẽ để ý cái lỗi lầm của người kia và bắt đầu nói xấu cái đó à? 그러면 교회가 어떻게 되겠습니까? Nếu như vậy thì hội thánh sẽ trở nên như thế nào đây ạ? 우리는 상대방을 질투할 것이 아니라 도리어 축복하는 것이 필요합니다. Chúng ta không phải là ganh tị ghen ghét với đối phương mà chúng ta phải là những người chúc phước và giúp đỡ cho đối phương ạ. 이 영국의 런던에요 아주 유명한 목사님 세 분이 계십니다. Ở bên Anh, ở bên London của Anh thì có 3 vị mục sư nổi tiếng ạ. 지금은 돌아가셨지만 Mặc dù bây giờ thì họ đã mất rồi ạ. 그 세 분의 목사님에 대한 일화를 소개해드리겠습니다. Thầy sẽ giới thiệu một cái câu chuyện về một trong những 3 vị mục sư nổi tiếng đó ạ. 그리스도교의 마이오 목사님이 유명한 분이셨고요. Mục sư Mayo của Hội Thánh Đấng Christ là một vị nổi tiếng. 침례교회의 스펄전 목사님. Là mục sư Spurgeon của Hội Thánh Baptist ạ. 웨스트민스터 교회의 킴벨 몰간 목사님. Và mục sư Morgan của Hội Thánh Westminster. Đã có 3 vị mục sư nổi tiếng như vậy ạ. 근데 이 몰간 목사님이요 미국에서 사역을 하다가 이제 영국으로 다시 돌아왔습니다. Và khi mà hoàn tất trong mục sư Westminster sau khi mà kết thúc đảm nhiệm của mình thì đã quay trở về ạ. 그리고 마이어 목사님이 이런 고백을 했습니다. Còn mục sư Mayon thì đã bộc bạch như thế này ạ. 몰간 목사님이 미국에서 사역할 때는 Khi mà mục sư Morgan làm công việc của mình ở tại Mỹ ạ. 그분의 목회를 위해서 간절하게 기도를 했는데 Mục sư này thì đã cầu nguyện một cách khao khát để có thể hoàn tất được làm được cái công việc rao giảng lời của Chúa ở Mỹ ạ. 같은 지역에서 이제 목회를 하다 보니까 그게 안 된다는 거예요. Khi mà cứ liên tục rao giảng ở tại một khu vực thì điều đó nó không được ạ. 마이어 목사님의 마음속에 뭔가 시기심이 또 질투심이 들어왔던 겁니다. Cái lòng ganh tị, ghen ghét nó đã đi vào trong tấm lòng của mục sư Mayer ạ. 그래서 마이어 목사님은요 하나님께 이 질투심을 없게 해달라고
기도를 많이 했습니다. Vì vậy nên là mục sư Meyer đã cầu nguyện với Đức Chúa Trời rất là nhiều để có thể loại bỏ được cái lòng ganh ghét ở trong tấm lòng của mình ạ. 근데 그게 안 되는 거예요. Nhưng mà mãi thì cũng không được ạ. 그래서 이 괴로워하는 가운데 Ở trong cái sự đau đớn, đau khổ đó, 하나님이 마음속에 일깨워 주시는 게 있었어요. có điều mà Đức Chúa Trời đã khơi dậy ở trong tấm lòng của mục sư ạ. 예, 이제는 질투심을 없게 해달라고 하지 말고 Bây giờ đừng cầu nguyện với Đức Chúa Trời là hãy loại bỏ cho mình cái tấm lòng ganh tị, ghen ghét, 그들을 축복하는 기도를 해봐라. mà hãy thử cầu nguyện chúc phước cho người đó. 그래서 마이어 목사님이요 그때부터 몰간 목사님을 축복 기도를 많이 했답니다. Vì thế nên thấy bảo là từ thời điểm đó thì mục sư Meyer đã cầu nguyện chúc phước cho mục sư Morgan rất là nhiều ạ. 그리고 그 뒤로 시기심이 없어지는 거예요. Và từ sau đó thì cái lòng ganh tị đó nó đã biến mất ạ. 그러니까 우리가 어떤 시기심이 들어오고 질투하는 마음이 있다면 Khi mà chúng ta có cái lòng ganh tị, ghen ghét nào đó nó đi vào trong tấm lòng của mình ạ, 어떻게 해야 됩니까? thì lúc đó mình phải làm gì đây ạ? 예, 그 사람을 축복해야 됩니다. Lúc đó là lúc mà chúng ta cần phải chúc phước cho người đó ạ. 그 사람을 위해서 기도해야 됩니다. Mình phải cầu nguyện cho người đó ạ. 그 사람을 사랑하게 해달라고 기도할 때 이 Khi mà mình cầu nguyện rằng để mình có thể yêu thương người đó ạ, 시기와 질투는 없어지는 거예요. lúc đấy thì cái lòng ganh tị, ghen ghét với người đó nó sẽ biến mất ạ. 사랑은 투기하지 않기 때문에 그렇습니다. Bởi vì tình yêu thương không ghen tị ạ. 예, 그 마음을 계속 붙잡고 살면 안 되는 거예요. Tức là nếu như mà mình cứ nắm giữ lấy cái tấm lòng đó, không buông nó ra thì không được ạ. 그것은 사랑이 아니거든요. Đó thì không phải là tình yêu thương ạ. 우리 마음 속에는 좋은 것이 많을까요? 나쁜 게 많을까요? Trong tấm lòng của chúng ta thì có nhiều cái tốt hơn hay là nhiều cái xấu hơn ạ? 나쁜 것이요 많습니다. Trong tấm lòng của chúng ta thì có nhiều cái xấu ạ. 이 들판에 잡초들이요 누가 관리하지 않아도 잘 자라잖아요. Ở ngoài đồng ạ, những cái cỏ dại kể cả không có ai quản lý chăm sóc thì nó cũng vẫn phát triển tốt ạ. 우리 마음도 밭과 같습니다. Tấm lòng của chúng ta cũng giống như là cánh đồng ạ. 우리가 좋은 생각을 하고 좋은 마음을 품는 것은 어렵지만 Mặc dù khó để cho chúng ta có thể đem theo một suy nghĩ tốt hay là một tấm lòng tốt ạ. 나쁜 생각과 마음은 얼마나 잘 자라는지 몰라요. Nhưng mà cái suy nghĩ xấu và cái tấm lòng xấu thì nó cứ tự động mà dâng lên nhiều như bao nhiêu ạ. 우리 마음속에 좋은 마음을 잘 자랄 수 있도록 하게 하면 Nếu như mà chúng ta cố gắng làm cho tấm lòng của chúng ta trở nên tốt ạ, 나쁜 마음이 사라집니다. thì cái tấm lòng xấu nó sẽ biến mất ạ. 그래서 이 시기심을 없앨 수 있도록 우리가 해야 돼요. Vì thế nên chúng ta cần phải làm sao cho cái lòng ghen tị được lòng ganh ghét được biến mất ạ. 비교하지 말고 Mình đừng có so sánh ạ. 또 상대방을 사랑할 수 있도록 축복할 수 있도록 그렇게 해야 됩니다. Và cần phải có thể yêu thương và chúc phước cho đối phương ạ. 그리고 사랑은 자랑하지 않는다고 그랬잖아요. Và trong Kinh Thánh đã nói là tình yêu thương không khoe mình, đúng không ạ? 잠언 27장을 보시죠. Chúng ta cùng mở sách Châm ngôn đoạn 27 ạ. 잠언 27장입니다. Châm ngôn đoạn 27 ạ. 2절 Câu 2 ạ. 우리 형제자매님들 중에는 뭐 자랑하는 분들이 별로 없는 것 같긴 합니다. Thầy thấy là có vẻ như là trong anh chị em của chúng ta thì không có mấy ai khoe mình ạ. 우리 베트남 형제자매님들 어때요? Còn anh chị em Việt Nam thì thế nào ạ? 자랑하는 사람들 있어요? Có người nào là khoe mình không ạ? 좀 거의 못 본 것 같아요. Gần như là thầy không có thấy ạ. 2절 Câu 2 ạ. 타인으로 너를 칭찬하게 하고 내 입으로는 말며 외인으로 너를 칭찬하게 하고 내 입술로는 말지니라. Hãy để người khác khen con, miệng con đừng làm như thế. Hãy để người ngoài khen con, môi con đừng tự khen mình. 예. 뭐 자랑이라는 것은 자기와 관련된 것 중에 좋은 것들을 남에게 드러내고 뽐내는 것을 말하잖아요. Khoe là nói về cái việc là mình bày tỏ những cái tốt của mình ở bên trong mà người khác không thấy được, bày tỏ những cái tốt của mình ra để cho người khác biết, người khác thấy ạ. 그래서 뭐 좋은 게 있으면요 막 자랑하고 싶어서 Khi mà có cái điều gì tốt thì muốn là khoe ra ạ. 자랑하기 좋아하는 사람들 보면요 막 말하고 싶어서 입이 근질근질합니다. Những cái người mà thích khoe khoang thì miệng hay là cảm thấy muốn nói muốn nói 근데 nhiều ạ. 성경에는 이 자랑도 죄라고 돼 있거든요. Nhưng mà Kinh Thánh đã nói là khoe cũng là tội ạ. 유다서에 보면은 구원받지 못한 사람들의 특징들이 기록돼 있습니다. Ở trong sách Jude thì có nói Jude thì có nói về đặc trưng của những người phải đi xuống địa ngục ạ.
이 사람들은 원망하는 자며 불만하는 자며 Những kẻ này là những kẻ oán trách, bất bình. 그리고 자랑하는 자라고 돼 있어요. Và phía sau có nói là những kẻ mà khoe mình ạ, 이 khoe 세상 khoang ạ. 사람들은 자랑하는 거 되게 좋아합니다. Những người thế gian thì rất là thích khoe khoang ạ. 자기의 선행을 자랑하고 Khoe khoang về sự thiện lành của bản thân ạ. 자기의 외모를 자랑하고 Khoe khoang về ngoại hình của mình ạ. 자기의 소유를 자랑하고 Khoe khoang về tài sản của mình ạ. 자기의 지식을 자랑하고 Khoe khoang về trí thức của mình ạ. 좋은 거 자랑하기 좋아하잖아요. Thích khoe khoang về nhiều cái đúng không ạ? 로마서 1장에는 Ở trong sách Roma đoạn 1 ạ, 자랑하는 자요 교만하는 자요. ở trong đó có nói rằng ở những kẻ ganh ghét, ghen tị, 자랑하는 자, 교만하는 자. người mà khoe khoang, ganh tị 자랑하는 자, 교만한 자. những người mà khoe khoang và kiêu ngạo ạ. 사형에 해당한다고 그랬어요. Ở trong đó là phải nói, ở trong đó có nói là hãy tử hình người mà khoe khoang và kiêu ngạo ạ. 그 사형은 영적인 사형이잖아요. Mà cái sự tử hình nói ở đây là nói về mặt phần linh ạ. 지옥 갈 죄다 이 말이에요. Đó là ý ở đây là tội đó là tội phải đi 그러니까 xuống 이 địa ngục ạ. 자랑이라는 것도 성경에서 큰 죄라고 말하고 있는 겁니다. Kể cả sự khoe khoang ở trong Kinh Thánh cũng nói ở đến ở đây đó là tội lớn ạ. 아마 내가 자랑해야지 하고 자랑하는 사람은 별로 없을 거예요. Có lẽ rằng không có mấy ai suy nghĩ rằng mình phải khoe khoang, khoe cái này ra rồi sau đó là khoe ạ. 근데 자기의 좋은 것들을 이렇게 드러내고 Nhưng mà 하는 그 자체가 자랑입니다. chính cái việc mà mình bày tỏ ra mình có những cái tốt như thế này, đó là sự khoe khoang ạ. 여기 2절에 보면은 Ở trong câu 2 ở đây ạ. 타인으로 너를 칭찬하게 하고 내 입으로는 말며 이랬잖아요. Ở đây đã nói là hãy để người khác khen con, miệng con đừng làm như thế. 좋은 게 있으면은 Nếu như có cái gì mà tốt ạ, 말 안 해도 주변에 다 알아요. thì cho dù mình không có nói thì xung quanh cũng biết ạ. 그리고 주변 사람들이 다 자랑해 줘요. Và những người xung quanh sẽ tự hào thay cho mình ạ, khoe cho mình ạ. 예, 주변 사람들이 다 자랑해요. Những người xung quanh sẽ khoe thay cho mình ạ. 그러니까 자기 입으로 자랑할 필요가 없어요. Nên là bản thân không cần phải tự khoe bằng miệng của mình ạ. 자기 입으로 좋은 것들을 다 이렇게 이야기하고 그거 할 필요가 없는 거예요. Bản thân không cần phải dùng chính miệng của mình để khoe rằng mình có cái này có cái kia tốt ạ. 그것은 자기 영광을 구하는 것이고 Đó là cái việc mà mình đang tìm kiếm vinh quang cho bản thân ạ. 사랑으로 하는 게 아닙니다. Chứ không phải là làm bằng tình yêu thương bởi vì tình yêu thương ạ. 뭐 자랑하는 것 때문에 시기심이 생길 수도 있어요. 다른 사람에게. Vì cái sự khoe khoang đó mà có thể khiến cho người khác có cái lòng ghen tị ạ. 또 다른 사람 마음에 문제를 줄 수도 Và 있잖아요. cũng có thể khiến cho người khác có vấn đề trong tấm lòng ạ. 그래서 좋은 게 있더라도 Vì thế nên cho dù mình có cái tốt đi nữa, 굳이 그것을 이야기할 필요 있습니까? mình có nhất thiết là cần phải khoe nó ra không ạ? 예. 꼭뭐 굳이 이야기하는 거 그 자체가 자랑이거든요. Bởi vì chính cái việc mà mình nói ra như vậy đó là sự khoe khoang rồi ạ. 뭐 필요할 때는 얘기할 수 있죠. Khi mà cần thiết thì mình có thể nói ạ. 필요하니까 얘기할 수 있어요. Khi mà cần thiết, vì là cần thiết nên mình mới nói 근데 ạ. 굳이 그런 것들을 꺼내서 이야기하는 것이 자랑이에요. Nhưng còn bình thường ạ, cái việc mà mình nói, lôi những cái chuyện đó ra để nói thì đó chính là sự khoe khoang ạ. 예, 예레미야 9장을 보겠습니다. Chúng ta cùng mở sách Jeremy đoạn 9 ạ. 예레미야 9장 Jeremy đoạn 9 ạ. (23절입니다) Câu 23. 여호와께서 이같이 말씀하시되 지혜로운 자는 그 지혜를 자랑하지 말라. 용사는 그 용맹을 자랑하지 말라. 부자는 그 부함을 자랑하지 말라. Đức Giê-hô-va phán: Người khôn đừng tự hào về sự khôn ngoan mình, người mạnh đừng tự hào về sức mạnh mình, người giàu đừng tự hào về sự giàu có mình. 예, 자랑하지 말라는 내용이죠. Đây là nội dung có nói về việc là đừng có khoe khoang đúng không ạ? Tự hào ạ. Đừng có tự hào. 우리가 가족 자랑하면 안 됩니다. Nếu như chúng ta khoe khoang, tự hào, khoe khoang về gia đình của mình thì không được ạ. 우리 부모님에 대한 뭐 우리 자녀에 대한 뭐 자랑할 수 있잖아요. Mình cũng có thể là khoe khoang về ba mẹ hay là gia đình con cái của mình đúng không ạ? 한국 속담에 자식 자랑하는 사람은 팔푼이다. Ở trong 이런 말이 있어요. Ở trong tục ngữ của tiếng Hàn thì có một cái câu đó là người mà khoe khoang con cái của mình là người tự hào khoe khoang con cái của mình là người 80 phần ạ. 마누라를 자랑하는 사람은 7푼이다. Còn người mà tự hào khoe khoang về vợ của mình là 70 phần ạ.
뭐냐 부족한 사람이라는 뜻이에요. Ý nói rằng là vẫn là người thiếu sót ạ, chưa đủ 100 ạ. 근데 왜 가족들 자랑하는 사람을 이렇게 말을 할까? Nhưng mà tại sao người ta lại nói như này về những người khoe khoang về gia đình mình ạ? 듣기 싫어서 그런 거예요. Lại nói về những cái người như vậy ạ, đó là bởi vì là họ không có thích nghe những cái lời khoe khoang như vậy ạ. 이런 속담이 왜 생겼을까요? Tại vì sao lại có những cái câu tục ngữ như thế này ạ? 그게 자랑하는 거기 때문에 사람들 듣기 싫은 거예요. Đó là vì đấy là cái sự khoe khoang nên là người ta không có thích nghe ạ. 그래서 이런 말이 나오는 Vì thế 겁니다. nên mới có cái câu như thế này ạ. 남편을 자랑하고 아내를 자랑하고 Việc mà khoe khoang về vợ hay chồng ạ, 부모와 자녀들을 자랑하고 khoe khoang về ba mẹ con cái, 좋은 것들을 이제 이야기하는 거죠. đó là nói về những cái tốt, nói ra cho người khác biết ạ. 그런 것들이 자랑이 될 수 있어요. Những cái đó có thể trở thành sự khoe khoang ạ. 예, 그러면 가족이 없는 사람 어떻게 해요? Nếu vậy thì những người mà không có gia đình nghe như vậy xong thì sẽ thế nào ạ? 예, 가족이 없는 사람들은 마음이 쓸쓸하겠죠. Người mà không có gia đình thì khi nghe vậy xong thì sẽ cảm thấy buồn ở trong lòng đúng không ạ? 그러지 않겠어요? Chẳng phải sẽ như vậy hay sao ạ? 아니면 가족들 간에 어떤 문제가 많은 집에 사는 사람들은 Hoặc những người mà đang sống ở trong gia đình mà có nhiều vấn đề ạ? 예, 뭔가 불평과 원망이 올라올 겁니다. Khi mà nghe những điều đó thì những cái sự bất bình, bất mãn ở trong lòng nó có thể nổi lên ạ. 그래서 굳이 그 좋은 것들을 말할 필요가 없어요. Vì thế nên không nhất thiết là mình phải nói ra những cái điều hay, điều tốt này ra cho người khác biết ạ. 말을 안 해도요. Kể cả mình không có nói ạ. 예, 화목한 가정은 티가 납니다. Thì gia đình nào mà hòa thuận ạ thì nó sẽ lộ ra, ai nhìn vào cũng biết ạ. 말을 안 해도요. Kể cả dù không có nói ra. 바르게 자란 자녀들은 그냥 다 좋아 보이는 거예요. Thì những cái đứa con mà lớn lên trưởng thành tốt đẹp ạ thì nhìn vào là cũng có thể biết được là tốt ạ. 사람들이 그 가정을 볼 때 야, 참 좋은 가정이다. Và khi người khác nhìn vào thì thấy rằng ồ, gia đình này là một gia đình thực sự là tốt ạ. 야, 참 바르게 자녀들을 교육시켰구나. Là nuôi dưỡng gia đình này là nuôi dưỡng con cái, dạy dỗ con cái tốt. 예, 좋아 보이는 거예요. Đó là cái sự mà người ta nhìn vào là người ta thấy tốt ạ. 그리고 배우고 싶고 Và nhìn vào đó mà người ta muốn học theo ạ. 또 가까이 하고 싶고 Và muốn gần gũi ạ. 그런 마음이 그냥 저절로 들게 돼 있습니다. Tự động người ta sẽ có cái tấm lòng như vậy mà không cần mình phải nói ra. 예, 그런데 그런 좋은 것들을 뭐 굳이 자랑할 필요가 없어요. Những cái điều tốt đó thì mình không nhất thiết là cần phải khoe nó ra. 자랑하려고 하는 게 아니라 그런 걸 막 끄집어내고 드러내고 하는 것이 자랑이라고요. Không phải là ý định mình khoe khoang nên là mình khoe khoang, mà là chính cái việc mà mình lôi nó ra để nói ạ, đó chính là sự khoe khoang rồi ạ. 뭐 일부러 뭐 숨길 필요는 없지만은 Mặc dù là mình cũng không nhất thiết cần phải giấu nó đi ạ. 일부러 막 얘기할 필요는 없는 거예요. Nhưng mình cũng không nhất thiết cần phải nói nó ra. 그리고 지혜로운 자는 그 지혜를 자랑하지 말라고 했습니다. Và Kinh Thánh đã nói rằng người khôn đừng tự hào về sự khôn ngoan mình ạ. 우리 지혜를 자랑하기 좋아하죠. Chúng ta thì thích khoe về sự khôn ngoan của mình đúng không ạ? 뭐 학력을 자랑하고 Có thể khoe khoang về học lực của mình ạ. 내가 얼마나 많이 아는지를 자랑하고 Khoe khoang về việc là mình biết nhiều như thế nào. 내 지식과 지혜를 자랑하고. Khoe khoang về cái tri thức và sự khôn ngoan của mình ạ. 그런데 예수님은요. 교육을 받지 못하셨습니다. Đức Chúa Giêsu thì đã không nhận được cái sự dạy dỗ ạ. 요한복음 7장 한번 보시죠. Chúng ta cùng mở sách Giăng ạ. 요한복음 7장 Sách Giăng đoạn 7 ạ. 요한복음 7장 15절입니다. Sách Giăng đoạn 7 câu 15 ạ. 유대인들이 기이 여겨 가로되 이 사람은 배우지 아니하였거늘 어떻게 그를 아느냐 하니. Những người Do Thái rất kinh ngạc nói rằng người này chưa từng học, làm sao lại biết được Kinh Thánh? 예수님은요 교육을 제대로 받지 못하신 거예요. Đức Chúa Giêsu chưa được đào tạo một cách hẳn hoi ạ, dạy dỗ một cách hẳn hoi ạ. 이 사도 바울도 최고의 그 교육을 받았습니다. Sứ đồ Phaolô thì đã nhận được cái sự dạy dỗ tuyệt vời ạ, tốt nhất ạ. 가말리엘이라고 하는 스승으로부터 Ông đã được học từ những người thầy ở Gamaliel ạ. 배웠습니다. Ông đã được học ạ. 최고의 학교를 나온 거예요. Ông đã được ra từ một cái trường tốt nhất ạ. 근데 성경에 바울이 그거 자랑하는 내용이 있습니까? Nhưng mà ở trong Kinh Thánh có nội dung nào nói về việc là Phaolô tự hào về điều đó không ạ?
없습니다. Không có à? 자랑하지 않았습니다. Sứ đồ Phaolô đã không khoe khoang tự hào về điều này à? 또 부한 자는 부함을 자랑하지 말라 그랬죠. Và Kinh Thánh cũng đã nói rằng là người giàu đừng tự hào về sự giàu có của mình ạ. 예수님도 가난한 삶을 사셨어요. Đức Chúa Giêsu cũng đã sống một đời sống nghèo khó à? 내가 어떻게 돈을 벌었고 내 재산이 어떻고 Tôi đã kiếm tiền như thế nào, tài sản của tôi bao nhiêu? 자기가 갖고 있는 그 소유물을 자랑하고 Tự hào về những cái sở hữu của mình. 예. 그렇게 하면 안 됩니다. Nếu như vậy thì không được à? 이 돈이 주는 매력은요 엄청나죠. Cái sức hút của tiền bạc nó trao đi rất là lớn đúng không ạ? 어떤 사람은 막 자기 사업을 자랑하고 이야기하는 거예요. Có người thì khoe khoang về cái công việc kinh doanh, làm kinh doanh của mình ạ. 자기가 어떻게 돈을 벌었는지 막 이야기합니다. Liên tục nói là mình đang làm kinh doanh như thế nào. 그러면 듣는 사람의 마음이 어떨까요? Như vậy thì tấm lòng của người nghe sẽ thấy sao ạ? 아, 나도 돈을 벌어야 되겠다. Mình cũng phải kiếm tiền như vậy. 아, 저렇게 하면 되겠구나. Chỉ cần làm như vậy, làm theo hướng như vậy là được ha. 이상한 마음이 들어갈 수 있어요. Khi mà nghe như vậy thì có thể có những cái tấm lòng kỳ lạ đi vào trong mình ạ. 돈을 사랑하는 마음이요 일만하게 뿌리입니다. Lòng yêu thương tiền bạc là cội rễ của mọi điều ác ạ. 돈을 쫓아 살 수 있어요, 사람들이. Con người có thể chạy theo sống và chạy theo đồng tiền ạ. 돈이 하나님보다 커질 수 있습니다. Và đồng tiền nó có thể trở nên to lớn hơn Đức Chúa Trời trong mình ạ. 그럼 신앙은 망하는 거예요. Nếu vậy thì đời sống đức tin sẽ bị hỏng ạ. 하나님이 작아지면 신앙은 망하는 겁니다. Đời sống đức tin mà để Đức Chúa Trời nhỏ hơn trong đời sống của mình thì đó là đời sống đức tin hỏng ạ. 그래서 돈에 대한 이야기를 자꾸 하다 보면은 Bởi vậy nên nếu như mà cứ liên tục nói về tiền bạc ạ, 마음이 다 돈으로 가버려요. tấm lòng của người nghe sẽ cứ hướng về tiền bạc ạ. 형제자매님들이 만나서 교제다운 교제를 해야 되거든요. Khi mà mình gặp anh chị em thì cần phải thông công ra dáng thông công ạ. 하나님에 대한 이야기를 나누고 Mình phải nói về Đức Chúa Trời ạ. 신앙에 대한 이야기를 나눠야 Và 되는데 cần phải chia sẻ về đức tin ạ. 온통 먹고 사는 문제를 이야기하는 겁니다. Nhưng mà lại cứ nói toàn cái câu chuyện đó về cái việc ăn, kiếm sống ạ. 사람이 살아가는데 필요한 것만 다 이야기하는 거예요. Chỉ nói những cái điều cần thiết ở trong đời sống thôi ạ. 돈 버는 이야기만 하는 겁니다. Chỉ nói những cái việc kiếm tiền thôi ạ. 예. 그건 교제가 아니잖아요. Đó không phải là thông công còn gì ạ. 그렇지 않습니까? Chẳng phải như vậy sao ạ? 우리가 교제를 나눌 때도 예수님을 배우고 거기서 신앙을 배울 수가 있어야 Khi 되는데 mà chúng ta thông công thì chúng ta cũng cần phải học từ Đức Chúa Giêsu và cần phải trao đi học hỏi được thông qua điều đó ạ. Thông qua sự 세상 thông công ạ. 이야기만 잔뜩 해서 그게 교제가 되겠습니까? Còn nếu như mà nói đầy những cái chuyện của thế gian thôi thì đó có thể nào mà đó là một sự thông công, ra dáng thông công không ạ? 자기가 갖고 있는 것들을 자랑할 수 있어요. Bản thân có thể khoe khoang về những cái mà mình đang có ạ. 근데 그것이 다른 사람에게 안 좋은 영향을 미칠 수 있습니다. Nhưng mà những điều đó có thể gây ảnh hưởng không tốt cho những người xung quanh ạ. 그리고 외모를 자랑할 수 있잖아요. Và có thể là khoe khoang về ngoại hình đúng không ạ? 예수님은요 고운 모양도 없고 풍채도 없으셨습니다. Đức Chúa Giêsu không có vẻ đẹp, cũng chẳng có sự uy nghi. 우린 예수님이 어떻게 생기셨는지를 좀 생각해 봐야 돼요. Chúng ta cần phải suy nghĩ xem Đức Chúa Giêsu của chúng ta đã mang theo một hình hài như thế nào ạ? 예수님은요 아름다움을 외적인 아름다움을 좇지 않으셨습니다. Đức Chúa Giêsu thì đã không chạy theo những cái sự đẹp đẽ của bề ngoài ạ. 지금은 외모 지상주의죠. Bây 외모를 가장 중요하게 여기죠. giờ người ta đang theo cái chủ nghĩa là ngoại hình là trên hết đúng không ạ? 그래서 직장에서 사람을 뽑을 때도 외모를 많이 본다고 그러죠. Vì thế nên chẳng phải là thấy bảo là khi mà người ta tuyển nhân viên thì người ta cũng nhìn vào ngoại hình nhiều để người ta tuyển đúng không ạ? 우리 결혼할 때도 그렇죠. Kể cả khi 청년들이 mà thanh niên kết hôn cũng vậy đúng không ạ? 형제자매가 신랑감, 신부감을 고를 때 Khi mà mình chọn người làm chồng, người làm vợ trong anh chị em ạ. 첫 번째 조건이 외모입니까? Điều kiện đầu tiên có phải là ngoại hình không ạ? 아니잖아요. Không đúng không ạ? 이 결혼을요, 자기의 어떤 이 결혼은요, 청년들의 결혼은 믿음으로 하는 겁니다. Việc kết hôn của thanh niên là theo đức tin ạ. 가장 중요한 게 하나님의 인도하심이죠. Cái quan trọng nhất đó chính là sự dẫn dắt của Đức Chúa Trời ạ. 그렇잖아요. Đúng không ạ?
결혼의 목적 자체가 Chính mục đích của việc kết hôn 주님의 영광을 위해서 하는 거예요. đó chính là làm vì vinh quang của Đức Chúa Trời 주님의 영광을 위해서 결혼하는 게 아니라면은 Nếu như không phải kết hôn vì vì vinh quang của Đức Chúa Trời 이 잘못된 길로 갈 수 있어요. thì có thể đi sai đường 주님을 더 섬기는 쪽으로 가정이 되어서 Cần phải xây dựng một gia đình để thông qua gia đình mình càng hướng về Chúa hơn, đến gần với Chúa hơn. 더 신앙이 깊어지고 Và đức tin giúp cho đức tin của mình càng sâu sắc hơn 주님을 위해서 더 수고하고 희생하는 가정이 돼야 되는데 Mà phải trở thành một cái gia đình càng vất vả và hy sinh hơn vì Chúa 결혼하고 이제 주님보다 남편이 높아지고 아내가 높아집니다. Nhưng mà sau khi kết hôn lại tôn chồng mình hay tôn vợ mình cao hơn Chúa 하나님은 그것을 싫어하시거든요. Đức Chúa Trời thì không thích ghét cái điều đó 그래서 결혼하기 전에는 어떻게 하면 하나님을 기쁘시게 할고 하다가 Vì vậy nên trước khi mà kết hôn thì mình có cái tấm lòng là làm thế nào để làm cho Đức Chúa Trời đẹp lòng, vui lòng. 결혼한 후에는 어떻게 하면 남편을 기쁘게 할고 Thì sau khi kết hôn lại có suy nghĩ là làm thế nào để cho chồng mình được vui, 어떻게 하면 아내를 기쁘게 할고 làm thế nào để cho vợ mình được vui. 그렇게 될 수 있다고 성경은 말씀하셨잖아요. Kinh Thánh chẳng phải đã nói rằng có thể là sẽ trở nên như vậy đúng không ạ? 우리가 결혼할 대상을 찾는 것도 Kể cả cái việc mà chúng ta tìm đối tượng để kết hôn 하나님의 뜻이 무엇이냐 이거 고민해 하셔야 돼요. mình cần phải suy nghĩ xem ý muốn của Đức Chúa Trời ở đây là gì 하나님의 뜻이 무엇일까? Ý muốn của Đức Chúa Trời là gì? 그리고 결혼 자체가 순종의 큰 일부분입니다. Và cái việc kết hôn nó cũng là một phần lớn trong sự vâng phục 우리 신앙생활은 순종하는 생활이잖아요. Đời sống đức tin chính là đời sống vâng phục đúng không ạ? 그렇지 않습니까? Chẳng phải như vậy hay sao 말씀에 순종해 나가는 게 신앙생활이에요. Cái việc mà vâng phục đó chính là đời sống đức tin 결혼만큼 순종을 요구하는 것은 없어요. Không có cái điều gì mà yêu cầu cái sự vâng phục bằng cái việc kết hôn 그러니까 결혼하는 게 어려운 거예요. Bởi vậy nên cái việc kết hôn là điều khó 여러분들 결혼 기도를 할 때요. Thưa mọi người, khi mà mọi người cầu nguyện về việc kết hôn 가장 먼저 해야 되는 기도가 cái điều 순종하게 해달라고 하는 기도예요. cái điều đầu tiên mà mọi người cần phải cầu nguyện đó chính là cầu nguyện để bản thân mình có thể vâng phục 하나님 이런 남편을 주시고요. 이런 아내를 주시고요. Xin Đức Chúa Trời ban cho con một người chồng, một người vợ như thế này. 예, 이렇게 해주세요. Xin Chúa hãy ban cho con như thế này, như thế này, như thế này. 그런 기도하기 전에요. Trước khi mà mình cầu nguyện như vậy 순종하게 해달라는 기도해야 됩니다. mình phải cầu nguyện rằng xin Chúa cho con có thể vâng phục được theo sự dẫn dắt của Chúa. 그게 가장 중요하기 때문에 그래요. Bởi vì đó là cái điều quan trọng nhất nên mới vậy 그러니까 내가 원하는 상대방을 만나는 게 중요한 게 아닙니다. Không phải quan trọng là mình gặp được cái đối tượng mà mình muốn 그렇게 하면 행복해질까요? Như vậy thì có thể trở nên hạnh phúc không 그렇지 않습니다. Không như vậy 하나님이 주신 짝을 만나야지 행복해지는 겁니다. Mình phải gặp được cái người bạn đời mà Đức Chúa Trời chuẩn bị cho mình thì lúc đó mình mới hạnh phúc thực sự 그래서 슬기로운 아내는 여호와께로 말미암는다고 돼 있어요. Vì vậy nên ở trong Kinh Thánh đã nói là người vợ khôn ngoan là đến từ Đức Chúa Trời 결혼은요 어차피 비슷한 사람들끼리 하는 겁니다. Bởi vì đằng nào cái việc kết hôn thì cũng là kết hôn với những người tầm mình, ngang tầm với mình 결혼으로 어떤 신분이 바뀌고 결혼으로 누구와 결혼하느냐에 따라서 어떤 결혼으로 큰 어떤 이익을 보고 뭐 그런 건 아주 일부죠. Cái việc mà sau khi kết hôn để có được một cái lợi ích nào đó thì nó chỉ là một phần rất nhỏ thôi 그러니까 좋은 결혼하려면요. Để, 내가 훌륭해지면 돼요. để có thể có một cái cuộc kết hôn tốt thì trước tiên mình chỉ cần trở thành một cái người tuyệt vời, một người tốt đã. 그렇잖아요. Đúng không ạ? 공부 잘하는 사람 만나고 싶으면 내가 공부 잘하면 되는 거예요. Mình mà muốn gặp được cái người học giỏi thì mình phải trở thành cái người học giỏi đi đã. 신앙생활 잘하는 사람 만나고 싶으면 내가 신앙생활 잘하면 되는 거예요. Mình mà muốn gặp được một người có đời sống đức tin tốt thì mình hãy thực hiện một đời sống đức tin tốt trước ạ. 비슷한 사람들끼리 만나게 돼 있어요. Những người mà tương đồng với nhau thì gặp nhau 근데 눈을 막 높게 해가지고 Nhưng mà mình cứ để mắt của mình cao lên 자기 수준은 보지 않고 결혼할 사람들의 수준만 본다면은 Mình cứ ngước mắt mình đặt cái tiêu chuẩn của mình cao mà mình không nhìn lại cái tình trạng hiện tại của mình mà mình chỉ đặt cái tiêu chuẩn cao cho cái đối tượng mà mình mong muốn thôi 그럼 결혼하기 어려워지는 거예요. thì sẽ khó để mà kết hôn được 서로 좋아야 결혼이 되잖아요. Đôi bên phải hợp với nhau, thích nhau thì mới có thể kết hôn được đúng không ạ? 나만 좋다고 결혼이 됩니까? Chứ có phải là chỉ mỗi phía mình thích là có kết hôn được không ạ? 안 되잖아요. Không được đúng không ạ?
사람은 자기를 사랑하기 때문에 Bởi vì con người thì có cái xu hướng là yêu thương mình yêu thương bản 자기에 thân 대해서 되게 관대하고 Nên là bản thân thì thường hay là quảng đại, khoan dung với chính mình 다른 사람이 보는 나보다 내가 보는 내가 더 커요. So với những cái mà người khác nhìn vào mình thì cái mà mình nhìn vào chính mình thì mình thấy nó nhiều hơn, lớn hơn 그래서 자신을 낮추는 게 필요하거든요. Bởi vậy nên bản thân cần phải hạ mình xuống 그리고 하나님의 뜻이 무엇인지 생각하는 게 필요한 겁니다. Mà cũng cần phải suy nghĩ xem ý muốn của Đức Chúa Trời là gì 그리고 나에게 가장 필요한 짝을 달라고 하는 그런 기도가 필요하고 Và mình cũng cần phải có cái sự cầu nguyện là xin Đức Chúa Trời ban cho một người bạn đời thực sự cần thiết đúng với mình 우리 믿음이 약하기 때문에 순종하게 해달라고 하는 그런 기도가 필요한 Vì 겁니다. chúng ta yếu đuối nên là chúng ta cần phải có lời cầu nguyện để cho mình có thể vâng phục 그리고 그 이후의 모든 조건은 부차적인 거예요. Và mọi cái điều kiện đằng sau nó chỉ là phụ thôi 외모도 부차적인 것이고 Ngoại hình cũng là phụ thôi 물질도 부차적인 것입니다. Vật chất nó cũng là phụ thôi 예, 그러지 않습니까? Chẳng phải như vậy hay sao 나머지는 다 부차적인 Tất 거예요. cả những cái đằng sau nó chỉ là phụ thôi 그것이 분명하게 돼야지만 Những cái đó, 결혼할 준비가 된 거예요. những cái đó phải trở nên rõ ràng thì mới gọi là chuẩn bị đã chuẩn bị sẵn sàng cho việc kết hôn 자기가 원하는 결혼에 대해서 조건이 이만큼인데 Trong cái điều kiện mà mình mong muốn về cái điều kiện để mình kết hôn thì nó nhiều như thế này 그게 부합할까요? Nhưng mà liệu rằng những cái khác, những cái mà thực tế nó có phù hợp được với cái của mình mong muốn 부합하는 không 사람이 있을까요? Có người nào mà phù hợp được với những cái tiêu chuẩn của mình không 거의 찾기가 어려울 거예요. Gần như khó để mà có thể tìm được 그래서 내 마음 낮추는 게 필요하고 Bởi vậy nên mình cần phải hạ tấm lòng của mình xuống 청년들은 결혼이라는 것을 통해서 마음이 낮아지고 신앙을 배워가는 겁니다. Thanh niên thông qua cái được gọi là kết hôn mà giúp cho bản thân có thể hạ mình và học thêm về đức tin sâu sắc hơn 그죠? Được không 또 결혼할 때 Khi mà kết hôn 외모를 많이 볼 필요가 없어요. không cần phải nhìn vào ngoại hình nhiều 그래서 성경에도 Kể cả ở trong Kinh Thánh 이 외모를 중요하지 않게 말씀하고 있습니다. cũng đang nói về việc là không có đặt trọng vào cái vấn đề ngoại hình 야고보서 한번 보시죠. Chúng ta cùng mở sách Gia Cơ 야고보서 Sách Gia Cơ 야고보서 2장입니다. Gia Cơ đoạn 2 야고보서 2장 Đoạn 2 Gia Cơ đoạn 2 1절 Câu 1 내 형제들아 영광의 주 곧 우리 주 예수 그리스도를 믿는 믿음을 너희가 받았으니 사람을 외모로 취하지 말라. Thưa anh em của tôi, anh em đã tin Đức Chúa Giêsu Christ, Chúa vinh quang của chúng ta, thì đừng thiên vị ai cả. 사람은요 보여지는 것을 더 중요하게 많이 중요하게 생각합니다. Con người thì hay xem trọng những cái mà cho thấy ra bên ngoài 마지막 시대가 될수록 Mà 더욱 càng 그러합니다. càng đến thời kỳ cuối cùng thì càng như vậy 야고보서는 사람을 외모로 취하지 말라고 말씀하고 있습니다. Sách Gia Cơ thì có nói rằng là đừng có thiên vị hay là đặt trọng về ngoại hình 왜 사람이 외모로 많은 것을 평가하기 때문에 그렇죠. Đó là bởi vì con người đánh giá đem theo cái ngoại hình và đánh giá nhiều 2절입니다. Câu 2 만일 너희 회당에 금가락지를 끼고 아름다운 옷을 입은 사람이 들어오고 또 더러운 옷을 입은 가난한 사람이 들어올 때에 Ở đây có nói rằng giả sử có một người đeo nhẫn vàng ăn mặc sang trọng vào nhà hội của anh em và có một người nghèo ăn mặc áo rách dưới cũng vào nữa. 너희가 아름다운 옷을 입은 자를 돌아보아 가로되 여기 좋은 자리에 앉으소서 하고 또 가난한 자에게 이르되 너는 거기 섰든지 내 발등상 아래 앉으라 하면 Anh em chú ý đến người ăn mặc sang trọng và nói xin vui lòng ngồi chỗ này, còn người nghèo thì nói hãy đứng đó hoặc hãy ngồi dưới chân tôi đây. 너희끼리 서로 구별하며 악한 생각으로 판단하는 자가 되는 것이 아니냐. Như thế có phải anh em đã phân biệt đối xử và lấy ý xấu mà xét đoán không? 네, 외모로 사람을 판단하지 말라는 거예요. Ở đây đã nói rằng là đừng đem ngoại hình ra để xét đoán 사람은 외모로 많은 판단을 하기 때문에 Đó 그렇습니다. là bởi vì con người thì đem theo ngoại hình và xét đoán nhiều 그래서 이 외모 자랑하면 안 돼요. Và vậy nên nếu như mà khoe khoang tự hào về ngoại hình thì không được 예, 외모가 뭐 꼭
얼굴만을 이야기하는 것은 아니죠. Ngoại hình ở đây thì không phải là chỉ nói đến mỗi khuôn mặt thôi đúng không ạ? 예, 겉으로 드러나는 모든 것을 말하는 것입니다. Mà là nói về tất cả những cái bày tỏ ra bên ngoài ạ. 외모보다 중요한 것은 내면이죠. Quan trọng hơn vẻ bề ngoài đó chính là tâm hồn bên trong ạ. 이 사람의 영혼이 더 중요하잖아요. Con người thì quan trọng hơn ở đây đó là linh hồn đúng không ạ? 이 내면이 진실한 사람, Người mà có cái nội tâm ở bên trong, cái mặt bên trong là thật tâm chân thành ạ. 정말 내면이 아름다운 사람을 우리가 볼 수 있어야 돼요. Mình phải thấy được cái mặt trong đẹp đẽ của con người ạ. 정말 내면이 아름다운 사람을 만나고 결혼해야 됩니다. Mình cần phải gặp cái người mà có mặt phần trong đẹp đẽ để kết hôn ạ. 그것을 볼 수 있어야 돼요. Mình phải thấy được cái bên trong ạ. 우리는 여러 가지 이제 자랑을 하게 되는데 자랑을 하는데 우리가 Chúng ta thì khoe khoang về nhiều cái ạ. 이 사도 바울은요 좋은 것이 많은 사람이었죠. Sứ đồ Phaolô là người đã có nhiều thứ tốt đúng không ạ? 사도 바울은요 자랑하지 않았습니다. Nhưng mà sứ đồ Phaolô thì đã không có khoe khoang ạ. 사도 바울은 나면서부터 로마 시민권자였고 Sứ đồ Phaolô từ khi sinh ra đã có quyền công dân của Roma 8일 만에 할례 받았습니다. và đã được cắt bì trong ngày thứ 8 ạ. 히브리인 중에 히브리인이요. Và là những người Hebrew trong những người Hebrew ạ. 베냐민 지파입니다. Và thuộc vào bộ tộc Benjamin ạ. 율법으로는 흠이 없는 바리새인이었어요. Nếu nói về luật pháp, ông là một người không có tì vết ạ. 그러니까 이 좋은 게 많았던 사람이에요. Sứ đồ Phaolô là người đã có nhiều thứ tốt ạ. 사도 바울이 육신을 자랑하는 것이 어리석은 것이다라고 말씀하셨죠. Nhưng mà sứ đồ Phaolô thì đã nói rằng việc khoe khoang về thể xác đó là điều dại dột ạ. 사도 바울이 자랑했던 것이 있어요. Có một điều mà sứ đồ Phaolô khoe khoang ở đây thôi ạ. 사도 바울은 자기의 약한 것을 자랑했습니다. Đó là sứ đồ Phaolô khoe khoang về những yếu đuối của mình ạ. 우리는요, 내가 약한 것을 자랑해야 됩니다. Mình cần phải tự hào về những yếu đuối của mình ạ. 왜냐하면 주님이 약해도 우리를 받아주셨고, Bởi vì cho dù chúng ta có yếu đuối thì Chúa cũng đã tiếp nhận ạ. 오히려 그런 약점이 나를 겸손하게 만들고, Và ngược lại những yếu đuối đó làm cho chúng ta trở nên khiêm tốn hơn ạ. 또 하나님의 도우심을 경험할 수 있기 Và 때문입니다. giúp cho chúng ta có thể trải nghiệm được sự giúp đỡ của Đức Chúa Trời ạ. 그래서 약한 것을 자랑한 거예요. Bởi vậy nên mới tự hào về những yếu đuối của mình ạ. 자랑하는 자는 주 안에서 자랑하라. Kinh Thánh đã nói rằng những ai tự hào hãy tự hào trong Chúa. 우리는 주 안에 있는 것들을 자랑해야 됩니다. Chúng ta cần phải tự hào những cái ở trong Chúa. 주님의 은혜를 자랑하고요. Mình hãy tự hào về ân điển của Chúa. 주님의 사랑을 자랑할 수 있죠. Mình có thể tự hào về tình yêu thương của Chúa đúng không ạ? 주님이 나에게 주신 주님의 도우심을 우리가 자랑할 수 있습니다. Chúng ta cũng có thể tự hào về những sự giúp đỡ của Chúa. 내 삶 속에 역사하시는 주님에 대해서 우리가 자랑할 수 있어요. Chúng ta có thể tự hào về Chúa là đấng làm việc trong đời sống của mình ạ. 주님의 능력을 자랑하고 Mình có thể tự hào về những quyền năng của Chúa ạ. 주님의 자비하심을 자랑할 수 있어요. Và có thể tự hào về sự từ bi của Chúa ạ. 예, 자랑할 것이 많습니다. Có nhiều cái để mình có thể tự hào ạ. 야고보서 1장 보시죠. Chúng ta cùng mở sách Gia Cơ đoạn 1 ạ. 예, 야고보서 1장 Gia Cơ đoạn 1 ạ. 9절입니다. Câu 9 ạ. 낮은 형제는 자기의 높음을 자랑하고 부한 형제는 자기의 낮아짐을 자랑할지니 이는 풀의 꽃과 같이 지나감이라. Anh em nào ở chỗ thấp kém hãy tự hào về vị trí cao trọng của mình. 낮은 형제는 자기의 높음을 자랑하라고 했습니다. Ở đây đã nói rằng anh em nào ở chỗ thấp kém hãy tự hào về vị trí cao trọng của mình ạ. 가난한 사람도 Kể cả người nghèo khó ạ, 못 배운 사람도 người không được học ạ, 병약한 사람도 hay người bệnh tật ạ. 또 많은 죄를 지었던 사람일지라도 Và dù là người có nhiều tội lỗi thế nào đi nữa ạ, 주 안에 들어오면 높아지죠. nhưng mà khi đã được vào trong Chúa thì đều được tôn cao ạ, được cao trọng ạ. 주님은요 보잘것없는 우리를 불러서 주님. 자녀 삼으셨습니다. Chúa đã gọi chúng ta là những người không có gì cả trở thành con cái 그래서 của Chúa ạ. 모든 사람이 주 안에 들어오면 높아지는 거예요. Bởi vậy nên bất cứ ai, tất cả những ai mà được đi vào trong Chúa thì đều được trở nên cao trọng ạ. 우리가 그것을 자랑해야 됩니다. Chúng ta cần phải tự hào về điều đó ạ. 그리고 높아진 부한 형제는 자기의 낮아짐을 자랑하라고 그랬죠? Và ở trong này có nói tiếp đó là còn người giàu hãy tự hào về vị trí thấp kém của mình đúng không ạ? 교회 안에서는요 어떤 사람도 겸손해지잖아요. Ở trong hội thánh ạ, dù là bất cứ ai thì cũng
phải trở nên khiêm tốn à? 뭐 사회에서 높은 위치에 있는 사람이라고 할지라도 Cho dù ở ngoài xã hội là một người có địa vị cao trọng như thế nào đi nữa, 교회 안에 들어오면 다 같은 형제자매예요. nhưng đã vào trong hội thánh thì đều là anh chị em giống nhau ạ. 예. 밖에서는 누군가를 시키고 부리는 입장에 있다 할지라도 Cho dù ở ngoài kia, ngoài xã hội có thể ở lập trường là sai người này người kia làm việc ạ. 교회 와서는 섬기는 일을 합니다. Nhưng ở vào hội thánh rồi thì là ở cái lập trường là phục vụ người khác ạ. 그러지 않습니까? Chẳng phải như vậy hay sao ạ? 쓰레기를 버리고 청소하고 Cũng đi bỏ rác, cũng đi dọn dẹp, 예. 또 요리도 하고 hay cũng nấu cơm à? 우리가 봉사하는 게 그런 거잖아요. Phục vụ những cái mà chúng ta phục vụ đó là như vậy đúng không ạ? 형제자매들을 섬기고 Cái việc mà phục vụ anh chị em ạ. 교회에서는 그런 모습들을 많이 볼 수가 있어요. Cái hình ảnh như vậy chúng ta có thể thấy nhiều ở trong hội thánh ạ. 사회에서는 아주 높은 신분의 높은 위치를 갖고 있는 사람일지라도 Kể cả cho dù là một người có địa vị cao ở ngoài xã hội đi nữa, 교회 안에서는 nhưng mà đã vào trong hội thánh ạ. 형제자매라는 이유만으로 Chỉ bởi cái lý do là mình là anh chị em ạ, 약한 자들을 귀하게 여기고 mà mình xem trọng những anh chị em yếu đuối ạ. 또 밖에서의 신분 자체가 필요가 없어요. Và lúc đấy thì mình không cần cái thân phận ở bên ngoài xã hội kia làm gì ạ. 그게 낮아지는 겁니다. Đó chính là cái việc mà mình hạ mình xuống đấy ạ. 누가 그 사람을 낮췄습니까? 누가 그 사람을 낮췄습니까? Và ai là người đã hạ người đó xuống đấy ạ? 하나님이 그 사람을 낮추시잖아요. Đức Chúa Trời là người đã hạ người đó xuống. 우리는 đúng không 원래 ạ? 교만한 사람이에요. Bởi vì vốn chúng ta là những người kiêu ngạo à, 낮아지기 싫어하는 사람들이에요. là những người ghét cái việc mà phải hạ mình à, 네, 높음을 자랑하고 싶은 사람들이에요. là những người thích những cái sự cao trọng, tôn cao lên à. 그런데 하나님이 그 마음을 낮추시고 Nhưng mà Đức Chúa Trời đã hạ tấm lòng đó xuống à, 네, 자기 낮아짐을 자랑하잖아요. và đã giúp cho mình có thể tự hào về những cái sự yếu đuối và hạ mình của mình. 우리가 겸손해지는 것 이게 자랑거리잖아요. Cái việc mà chúng ta khiêm tốn đó là cái để cho chúng ta có thể tự hào ạ. 아마 스스로도 놀랄걸요? Có lẽ là chính bản thân mình cũng sẽ cảm thấy kinh ngạc ạ. 나는 원래 이런 사람이 아닌데. Vốn dĩ mình đâu phải là người như thế này. 교회 안에 Nhưng mà ở trong hội thánh ạ, 예수님 은혜 아래에 있으니까 bởi vì mình ở dưới ân điển của Đức Chúa Giêsu ạ, 내가 낮아지는 거예요. nên là mình mới được trở nên khiêm tốn hạ mình ạ. 밖에서는 낮아지는 것을 못 견디는 사람인데 Mình là một người ở ngoài xã hội kia thì khó để mà có thể chịu được cái việc phải hạ mình xuống ạ. 교회 안에서는 낮아지는 게 기쁜 거예요. Nhưng ở trong hội thánh thì bởi việc hạ mình mà làm cho mình được vui lòng ạ. 그게 자랑거리입니다. Đó chính là cái để mình tự hào ạ. 그러지 않습니까? Chẳng phải như vậy hay sao ạ? 우리는 주 안에서 되어지는 일을 자랑해야 돼요. Chúng ta cần phải tự hào về những điều ở trong Chúa ạ. 네, 육신적인 그런 좋은 것들 그런 것들 자랑하는 게 아니고요. Không phải là mình tự hào về những cái về mặt thể xác ạ, 주 하나님을 자랑해야 됩니다. mà mình cần phải tự hào về Đức Chúa Trời ạ. 네, 마지막으로 시편 Chúng ta cùng mở sách Thi Thiên ạ. 10편 44장입니다. Thi Thiên đoạn 44 ạ. 시편 44편 Thi Thiên đoạn 44 ạ. 8절 Câu 8 ạ. 같이 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc ạ. 우리가 주건 종일 나아가는 하나님으로 우리 주 자랑하였나이다. và sẽ 우리가 cảm tạ 하나님의 danh Chúa 이름을 đến đời 영영히 đời. 감사하리이다. 네. 자랑하는 자는 주 안에서 자랑하라고 했습니다. Chúa đã nói là ai tự hào hãy tự hào trong Chúa. 하나님을 자랑하는 것은 얼마든지 할 수 있잖아요. Cái việc tự hào về Đức Chúa Trời thì có thể làm bất cứ lúc nào đúng không ạ? 우리가 교제하는 것도 Kể cả việc chúng ta thông công ạ. 네, 하나님을 자랑하는 시간입니다. Đó cũng là thời gian để chúng ta tự hào về Đức Chúa Trời ạ. 내 인생 가운데 역사하시는 하나님. Đức Chúa Trời là đấng làm việc trong đời sống của mình. 신앙생활은요, 하나님에 대해서 계속 발견해가는 생활이에요. Đời sống đức tin là đời sống liên tục tìm kiếm và phát hiện ra Đức Chúa Trời ở trong đời 우리가 sống của mình ạ. 하나님을 알면 알수록 Khi mà mình càng biết về Đức Chúa Trời bao nhiêu ạ, 하나님은 크신 분이라는 것을 알게 됩니다. mình sẽ càng biết Đức Chúa Trời là đấng to lớn bao nhiêu ạ. 하나님은 놀라운 분이라는 것을 경험해 갑니다. Và được trải nghiệm về Đức Chúa Trời là đấng vĩ đại bấy nhiêu ạ. 하나님은 정말 사랑이라는 것을 경험하는 거예요. Và mình được trải nghiệm về Đức Chúa Trời là đấng thực sự 네. là tình yêu thương ạ. 그것을 자랑하는 겁니다. Đó là điều mà mình tự hào ạ. 기도하겠습니다. Chúng ta cùng cầu nguyện ạ. 하나님 감사합니다. Chúa ơi, chúng con xin dâng lời cảm tạ ơn Chúa. 저희에게 주님을 더욱 알려주시고
Nguyện xin Chúa Ngài cho chúng con biết thêm về Chúa 주님을 자랑할 수 있도록 도와주시옵소서. và xin Chúa giúp đỡ để cho chúng con có thể tự hào về Chúa hơn nữa. 주님 사랑의 속성들을 배우고 있습니다. Chúa ơi, chúng con đang học về những thuộc tính của tình yêu thương. 우리 마음에도 주님 닮은 그런 마음을 풍성하게 채워주시기 원합니다. Nguyện xin Chúa Ngài lấp đầy đời sống của chúng con một cách phong phú bằng ân điển của Ngài. 우리가 오래 참고 온유하고 투기하지 아니하며 자랑하지 않을 수 있도록 도와주시옵소서. Nguyện xin Chúa Ngài giúp đỡ để cho chúng con hay nhịn nhục, nhân từ, không ghen tị và khoe mình. 또 이런 삶을 통해서 주님을 더욱 이해하고 주님을 더욱 깨달아 알 수 있도록 도와주시기 Xin 원합니다. Chúa Ngài giúp đỡ để cho chúng con thông qua đời sống như này mà có thể hiểu hơn và biết hơn về Chúa. 또 우리 주변 사람들에게도 또 예수님 닮은 모습을 우리가 나타내므로 주변 사람들을 좋은 곳으로 인도할 수 있도록 도와주시옵소서. Nguyện xin Chúa Ngài giúp đỡ để thông qua những hình ảnh trở nên giống Chúa này của chúng con có thể bày tỏ và dẫn dắt những điều tốt đẹp cho những người xung quanh. 예수님 이름으로 Chúng 기도드렸습니다. con thành kính cầu nguyện nhân danh Đức Chúa Giêsu Christ. Amen.